Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng đưa con trai đến trường trong buổi khai giảng đầu tiên. Những cử chỉ yêu thương ấm áp của họ khiến bao phụ huynh ở đó kính trọng. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lặng lẽ đưa con trai đến trường, duy trì mối quan hệ thân thiết dù đã ly hôn. Từ việc chờ đợi ở bệnh viện đến hướng dẫn làm đồ thủ công, họ đã thể hiện trách nhiệm qua những cử chỉ thân thiết hàng ngày. Cảnh tượng ở cổng trường khiến người xem phải thốt lên, nuôi dạy con cái theo cách này thật tuyệt vời. Vào ngày 8 tháng 3 năm 2019, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chào đón con trai Tường. Thông điệp này đã trở thành chủ đề nhạy cảm nhất trong ngày nhập học tiểu học này. Một đứa trẻ nổi tiếng, từ việc quấn tã đến việc xách cặp sách mới, trong khi bố mẹ cậu bé gạt bỏ cuộc hôn nhân cũ sang một bên và ưu tiên việc bầu bạn. Cảnh tượng này rất hiếm thấy trong giới giải trí, thậm chí khiến nhiều người đặt câu hỏi liệu trách nhiệm nuôi dạy con cái có thực sự được đặt lên trên sự kết nối tình cảm. Vào ngày 4 tháng 9, hàng dài người xếp hàng trước cổng một trường tiểu học ở Thượng Hải đã xuất hiện một cặp đôi phụ huynh khác thường. Cô đội mũ bóng chày đen và mặc vest trắng giản dị, trông vừa giản dị vừa phong cách. Anh mặc áo phông xanh đậm và quần sót đen, nụ cười hiền hòa. Hướng Tường ngồi giữa, nắm tay bố mẹ, xách cặp sách mới, hào hứng chỉ tay về phía sân chơi, nói, chúng ta có thể chơi bóng đá ở đó. Không khí gia đình này không hề bị dàn dựng, tràn ngập những chi tiết đời thường. Những động tác trong lúc đăng ký thật sống động. Triệu Lệ Dĩnh ngồi xổm xuống thì thầm với con trai, ánh mắt dịu dàng. Phùng Thiệu Phong gật đầu, xoa đầu con, thỉnh thoảng giúp con điền đơn và nộp hồ sơ. Họ cùng nhau bước vào phòng tiếp tân, cô giáo đưa sổ tay tuyển sinh, và các bậc phụ huynh cẩn thận lật dở và giải thích các quy định. Đứa trẻ chăm chú lắng nghe, thỉnh thoảng đặt câu hỏi, và bố mẹ kiên nhẫn trả lời. Những chi tiết này phản ánh cuộc sống thường nhật của các bậc phụ huynh, không cần phô trương, chỉ cần cảm giác hiện diện. Lớp học của Hướng Tường được sắp xếp gọn gàng, bàn ghế được sắp xếp ngay ngắn, tường được dán đầy tranh vẽ và khẩu hiệu học tập của trẻ em. Anh chạy đến chỗ ngồi xuống, quay lại nhìn bố mẹ và mỉm cười, con yêu nơi này. Nụ cười ấy lúc ấy vừa trẻ con vừa tự tin, như thể anh đã mang trọn vẹn sự dịu dàng của một gia đình vào thế giới nhỏ bé của riêng mình. Khi tin tức ly hôn nổ ra vào năm 2021, người hâm mộ lại nhớ về nỗi cô đơn và buồn bã. Hình ảnh ngày con chào đời đã gợi lại cho chúng ta về bản chất của việc làm cha mẹ. Bất chấp những biến động của ngành giải trí, chi tiết về việc bố mẹ Siang luôn ở bên cạnh anh khi anh bị bệnh và đưa anh đến bệnh viện vào đêm khuya vẫn được nhắc đến liên tục. Bố mẹ anh thay phiên nhau bế anh, ghi danh, an ủi và khám bệnh cho anh. Những hành động này được xem như trách nhiệm chứ không chỉ là một màn trình diễn. Tình bạn của họ bao gồm cả những hoạt động thường ngày lẫn những nghi lễ, thả diều, chơi bóng đá, xem phim và đi bộ đường dài. Những hoạt động này kết hợp rèn luyện thể chất với kết nối cảm xúc. Trong chuyến đi bộ đường dài đó, khi con trai anh muốn bỏ cuộc, bố anh đã động viên anh, con trai, con giỏi lắm, cố lên. Tiếng kêu, con làm được rồi, của anh vang lên. Việc cuối cùng cũng lên đến đỉnh núi vừa là lời đáp lại lời cha, vừa là sự khẳng định năng lực của bản thân. Sự đầu tư của họ vào giáo dục cũng rất cụ thể. Chọn sách, cùng con đọc sách và kiên nhẫn hướng dẫn con trong các giờ thủ công. Khi Hướng Tường gặp khó khăn với một món đồ thủ công, mẹ cậu sẽ đến bên, ôm con, vừa làm mẫu vừa nói, chúng ta cùng nhau tìm hiểu nhé. Khi cậu bé hoàn thành tác phẩm, sự tự tin của cậu bé càng được củng cố bởi những kết quả hữu hình. Việc thể hiện sự đồng hành bằng hành động cụ thể, thay vì những lời hứa suông, là điều thường xuyên xảy ra trong cuộc sống của họ. Những đồn đoán về chuyện tình cảm của họ chưa bao giờ ngừng trên truyền thông và mạng xã hội. Những tin đồn lan truyền vào tháng 5 về Triệu Lệ Dĩnh và một đạo diễn, và cùng thời điểm đó về Phùng Thiệu Phong và một người khác, đều bị các bên liên quan phủ nhận hoặc giải quyết. Nhưng tại cổng trường hôm đó, mọi lời bàn tán đều bị dập tắt bởi thái độ khiêm tốn của các bậc phụ huynh, không buộc tội, không tranh cãi công khai, chỉ đơn giản là cử chỉ sát cánh bên con. Nhưng ánh mắt tò mò của các bậc phụ huynh xung quanh cuối cùng cũng chuyển sang sự tôn trọng. Một số người cầm điện thoại chụp ảnh tự sướng, những người khác lặng lẽ quan sát, nhưng nhiều người chọn cách không làm phiền sự yên bình của gia đình ba người này. Các bậc phụ huynh trao đổi ánh mắt với nhau trong hàng, một số thì thầm, đây quả là một cách nuôi dạy con tốt, trong khi những người khác chỉ liếc nhìn và tiếp tục quá trình đăng ký. Hành động của họ không phải là một màn trình diễn trước ống kính, mà là một biểu hiện chân thực của việc sống trọn vẹn cuộc sống. Đưa con đến bệnh viện, tập thể dục, đọc sách cùng con, hướng dẫn con cách hoàn thành một món đồ thủ công. Những hành động cụ thể, lặp đi lặp lại này, thay vì những cử chỉ đơn lẻ, hoành tráng hay những màn trình diễn phục vụ cộng đồng nổi bật, sẽ xây dựng cảm giác an toàn cho trẻ khi chúng lớn lên. Hãy nghĩ đến khoảnh khắc một đứa trẻ bước vào trường với một chiếc cặp sách mới, biểu cảm trên khuôn mặt của cha mẹ chúng tràn ngập tình yêu thương và sự bình tĩnh. Họ không tranh giành sự đồng cảm hay sự chú ý của công chúng, cũng không đặt con mình vào trung tâm của sự chú ý.
Thay vào đó, họ ưu tiên nhu cầu của con cái, sử dụng sự đồng hành hàng ngày để làm những gì họ tin là đúng. Triệu Lệ Dĩnh có thể được coi là người có thành tích tốt nhất trong số 85 bông hoa. Tiểu Triệu, người đã nỗ lực hết mình cho sự nghiệp, hiện có nguồn lực đáng ghen tị và cô ấy nói lên sự mạnh mẽ của mình. Mọi chuyện không đơn giản như bạn nghĩ, lịch sử tình yêu của cô đã trở thành tâm điểm chú ý kể từ khi cô ra mắt và trở nên nổi tiếng. Bản thân cô đã từng tiết lộ rằng mối tình đầu của cô là từ hồi trung học, quá khứ của cô với Trần Hiểu, rồi đến cuộc hôn nhân và việc có con với Phùng Thiệu Phong. Nhìn lại cô sau này khi đã thành công trong sự nghiệp, khuôn mặt cô dường như đã mất đi rất nhiều niềm vui. Thông báo chính thức về cuộc hôn nhân của cô với Phùng Thiệu Phong đã gây ra một làn sóng xôn xao vào thời điểm đó. Thành thật mà nói, lúc đó tôi cũng hơi bất ngờ, nhưng thực ra giữa hai người họ đã có dấu hiệu quen biết từ rất lâu rồi. Họ chỉ bỏ qua phần tình yêu và đám cưới và đi thẳng đến thông báo chính thức. Họ được chụp ảnh khi cùng nhau quay lại nhà người đàn ông để qua đêm, và họ trông rất ngọt ngào khi quay phim. Knowing, họ đã bàn bạc chuyện này trong bí mật. Phải nói rằng Phùng Thiệu Phong là một nhân vật rất nổi tiếng trong giới giải trí lúc bấy giờ. Có thể nói, đây là vị trí mà chị Triệu không bao giờ có thể đạt tới. Quan trọng nhất là trình độ diễn xuất của Phùng Thiệu Phong quả thực rất cao. Ông đủ điều kiện để giảng dạy tại trường đại học, nhưng ông đã từ chối lời mời ở lại. Anh đã để lại nhiều hình ảnh của một cậu chủ hiền lành trong giới giải trí, đó là lý do tại sao nhiều người gọi anh là ông Phùng. Nhớ lại thời điểm cả hai chính thức tuyên bố kết hôn, nhiều fan nam của Triệu Lệ Dĩnh đã tức giận đến mức hủy theo dõi cô, nhưng còn có nhiều lời chúc phúc từ cư dân mạng hơn nữa. Sau khi kết hôn, hai người tiến triển khá nhanh, thông báo chính thức được đưa ra vào năm 2018 và em bé chào đời vào tháng 3 năm sau. Tốc độ này đã vượt qua nhiều người nổi tiếng, tuy nhiên, hai người đã ly hôn vào năm thứ 3 sau khi kết hôn. Cuộc hôn nhân này có thể nói là đến nhanh, đi nhanh, gợi nhớ đến những khoảnh khắc ngọt ngào khi hai người chụp ảnh tình tứ. Lúc đó, chị Triệu như một đứa trẻ con, có lẽ sau khi kết hôn, chị ấy không được vui vẻ cho lắm. Việc nhanh chóng chuyển từ tình yêu sang hôn nhân sẽ mang lại cảm giác chênh lệch lớn trong cuộc sống. Hôn nhân cần sự nỗ lực chung của cả hai bên, không chỉ riêng Triệu Lệ Dĩnh. Phùng Thiệu Phong cũng từng đặt câu hỏi thăm dò tâm tư trong một chương trình tạp kỹ, có thể thấy anh cũng rất bối rối về mối quan hệ này. Về mối quan hệ trước đây với Nini, cả hai đã chính thức công khai mối quan hệ và chia tay trong hòa bình. Cuộc hôn nhân này khiến anh ta càng nghiện hơn, anh thậm chí còn suy nghĩ xem liệu mình có xứng với Triệu Lệ Dĩnh hay không, có lẽ là do anh không đủ tự tin. Sau đó, mối quan hệ này đã kết thúc sau 3 năm, nhưng đây cũng không phải là vấn đề lớn. Hai người có tính cách rất khác nhau và rất khó để hòa hợp sau khi kết hôn. Một người như Triệu Lệ Dĩnh có tính cách rất mạnh mẽ đến mức ngay cả khi lưng bị thương trong quá trình quay phim, cô ấy cũng không hề kêu đau. Đương nhiên, suy nghĩ của cô ấy sẽ không thể hiện trên khuôn mặt. Đối với người bạn đời của mình, điều cô ấy mong muốn hơn là một người có thể hỗ trợ và hiểu cô ấy khi cô ấy bận rộn, thay vì một người chồng lúc nào cũng tỏ ra thờ ơ, bất lực và lạc lõng. Trước đó, vụ bê bối của cô với Trần Hiểu đã bị phanh phui. Mặc dù không ai thừa nhận nhưng lúc đó mọi người đều có thể thấy được. Hai người từng được gọi là người tình màn ảnh, và nhiều người biết rằng cô và Trần Hiểu có mối quan hệ rất tốt. Tình yêu không được công nhận, hai người được mời tham gia chương trình nhiều lần, được người dẫn chương trình hỏi về mối quan hệ của họ và phản ứng của họ rõ ràng là ngượng ngùng. Người hiểu thì hiểu, nụ cười dành cho nhau là điều hiển nhiên và có thể thấy rõ trên khuôn mặt đang cố gắng thư giãn. Triệu Lệ Dĩnh quá căng thẳng nên đã nhắc nhở Trần Hiểu trong lúc phát sóng, nói đi, mối quan hệ này rất rõ ràng, tôi chỉ muốn người đàn ông trả lời trực tiếp câu hỏi này. Sau khi người dẫn chương trình thúc giục lần thứ 2, Trần Hiểu mới chậm rãi nói, chúng ta hãy giữ bí mật chuyện này nhé, suy cho cùng, mối quan hệ giữa hai người cần có sự đồng ý của cả hai bên mới có thể công khai. Lời nói tạm thời giữ bí mật của Trần Hiểu đã cho chúng ta câu trả lời. Có lẽ Triệu Lệ Dĩnh đã nhìn thấu suy nghĩ của anh từ lâu, vì lúc đó cả hai đều đang trên đà phát triển sự nghiệp. Giữ kín đáo trong cuộc sống riêng tư là lựa chọn sáng suốt nhất. Tin đồn tình cảm giữa hai người không phải là không có căn cứ. Lúc đó hai người cùng tham gia chương trình, Trần Hiểu còn nhân cơ hội đút đồ ăn cho Triệu Lệ Dĩnh, có thể thấy cô Triệu rất vui vẻ. Sau đó, khi mối quan hệ của Trần Hiểu bị phanh phui, Triệu Lệ Dĩnh đã xóa mọi liên lạc với Trần Hiểu trên các nền tảng mạng xã hội. Sự tương tác giữa hai người đột nhiên kết thúc, thậm chí họ không bao giờ nói chuyện với nhau nữa. Từ khi quen biết Phùng Thiệu Phong cho đến khi ly hôn, cô đã có một trải nghiệm hôn nhân khó quên và mối liên kết khi có một đứa con. Chị Triệu dường như không dễ dàng bước vào mối quan hệ khác vì chị phải chăm sóc con cái bên cạnh việc quay phim. Cảm xúc có vẻ đặc biệt, không quan trọng. Rốt cuộc, cô không thể bỏ cuộc giữa chừng sau hơn 10 năm nỗ lực, và giờ có thể nói cô đã thành công.
Triệu Lệ Dĩnh quả thực không đơn giản. So với Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh xuất thân trong một gia đình nông thôn bình thường, điều kiện sống cũng không mấy tốt đẹp. Có lẽ vì lớn lên ở nông thôn nên môi trường xung quanh đã ảnh hưởng đến cô, khiến cô hình thành nên tính cách mạnh mẽ và cứng rắn. Sự nghiệp diễn xuất ban đầu của ông không quá khó khăn, nhưng chắc chắn là khá gập ghềnh, rất khó để tồn tại trong ngành giải trí nếu không có bất kỳ mối quan hệ nào. Nhưng dù vậy, tại sao sau này bà lại được gọi là hình mẫu của việc xoay chuyển tình thế bất chấp khó khăn? Bản thân cô từng chia sẻ rằng cô vẫn kiên trì, ngay cả khi ngày nào cũng phải đóng vai phụ, ngay cả khi không thể đóng vai chính. Sự kiên trì và thích cạnh tranh với chính mình đã trở thành dấu ấn của cô. Cuối cùng, công sức bỏ ra đã được đền đáp. Sau khi được đạo diễn Phùng Tiểu Cương lựa chọn, cô cuối cùng cũng bước chân vào ngành giải trí. Sau đó, anh được Vu Chính khen ngợi vì cảnh ngã ngựa trong quá trình quay phim Cung Khóa và Màn Hạt. Cô từ chối sử dụng diễn viên đóng thế và bị thương ở cột sống thắt lưng và vẫn còn phải chịu những di chứng sau đó. Hình xăm trang trí ở lưng dưới là để che đi những vết sẹo. Thời gian sẽ không phụ lòng những ai nỗ lực. Bộ phim tiếp theo, Truyền thuyết Lục Trinh, cũng là bộ phim truyền hình đầu tiên có nhân vật nữ chính thực sự sau khi Vu Chính trở nên nổi tiếng. Nhưng dù vậy, nền tảng này vẫn phớt lờ điều đó, cho rằng một người phụ nữ mặt tròn không thể đóng vai nữ anh hùng. Sự tàn nhẫn của chị Triệu trước những nghi vấn như vậy không thể xem thường. Sự thật đã chứng minh rằng việc bị chất vấn không quan trọng. Điều quan trọng là phải dùng sức mạnh của mình để dập tắt dư luận. Đúng như dự đoán, bộ phim cuối cùng đã đứng đầu bảng xếp hạng với rating siêu cao. Ký ức tuổi thơ của biết bao người không thể thiếu Lục Trấn. Nhờ bộ phim truyền hình ăn khách, cô không chỉ trở lại thành công mà còn hoàn toàn đảo ngược định kiến của công chúng rằng những cô gái mặt tròn không phù hợp để đóng vai nữ chính. Biệt danh Tam Nương Tuyệt Vọng của Triệu Lệ Dĩnh không phải tự nhiên mà có, bởi cô có thể chịu được cảnh quay ngoài đời thực ở nhiệt độ lên tới 58 độ C. Theo thời gian, khi đảm nhận vai diễn trong Minh Lan Truyện, khả năng diễn xuất của cô đã được cải thiện đáng kể. Cô ấy rất thông minh, ngày nào cũng tham khảo tiểu thuyết gốc Hồng Lâu Mộng để học tập. Cuối cùng, sau khi chương trình phát sóng, đã nhận được phản hồi rất tốt. Kỹ năng diễn xuất của cô trong bộ phim này rất đáng để khám phá và nó từng được gọi là bộ phim về hưu. So với các nữ diễn viên trẻ cùng thời, khả năng diễn xuất của cô đã đạt đến một đẳng cấp khác biệt vào thời điểm này. Cô ấy đã tự mình gây dựng sự nghiệp và hiện đang thành công. Hôn nhân không phải là xiềng xích đối với phụ nữ, một cuộc hôn nhân tốt đẹp phải dựa trên sự hỗ trợ và cho đi lẫn nhau. Nếu không phù hợp, cặp đôi sẽ tự nhiên chia tay. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh hiện tại đã hoàn toàn khác biệt. Gần đây có thông tin anh đã có cuộc hôn nhân chóng vánh với Cảnh Điềm, nhưng tin đồn này đã nhanh chóng bị bác bỏ. Chưa kể đến Triệu Lệ Dĩnh hiện tại, cô ấy đã lột xác thành công, tự nhiên trở thành một diễn viên có thực lực. Bất kể tình hình hiện tại của hai người thế nào, điều quan trọng nhất là phải sống tốt. Suy cho cùng, có một đứa con trai và cả hai bên cần phải giao tiếp và phối hợp để lớn lên khỏe mạnh và hạnh phúc. Ở bên cạnh những người không phù hợp rốt cuộc chỉ là lãng phí thời gian. Tôi hy vọng mọi người đều có thể tìm được đúng người.